Dưới cái nắng cháy da của sa mạc hoang vu, tiếng roi da của cai đội Ai Cập vuông vút cạch vào da thịt. Dân Do Thái giờ đây trở thành những kẻ nô lệ không quyền công dân, ngày đêm phải nhào đất, đúc gạch để xây dựng các thành kho lẫm cho Pharaoh. Tiếng kêu than khóc của họ thấu đến tận trời cao. Tại vùng đất Madian, ông Mô-sê, một kẻ đang trốn chạy án tử của hoàng gia, đang chăn chiên bên ngọn núi Horeb. Thình lình, ông kinh ngạc nhìn thấy một bụi gai bùng cháy dữ dội nhưng không hề bị thiêu rụi. Từ trong ngọn lửa thiêng liêng, tiếng của Thiên Chúa phán ra: "Ta đã thấy cảnh khổ cực của dân ta. Ta sai ngươi đến với Pharaoh để dẫn dân ta ra khỏi Ai Cập." Trở lại vương triều Memphis nguyên Nga, ông Mô-sê cùng người anh là Aharon hiên ngang bước vào chính điện. Đối diện với vị vua quyền lực tối cao đang ngồi trên ngai vàng, ông Mô-sê truyền lại mệnh lệnh của Đức Chúa: "Hãy thả dân ta ra." Nhưng Pharaoh cười lớn đầy ngạo mạn: "Đức Chúa là ai mà ta phải nghe lời? Ta không biết Đức Chúa, và ta cũng chẳng thả Israel." Để chứng minh quyền năng, ông Aharon ném cây gậy của mình xuống đất trước mặt Pharaoh. Kỳ lạ thay, cây gậy lập tức biến thành một con rắn hung dữ. Pharaoh không hề sợ hãi, liền ra lệnh cho các phù thủy Ai Cập ném gậy của họ, và chúng cũng hóa thành rắn nhờ tà thuật. Nhưng con rắn của Aharon đã lao đến nuốt chửng tất cả. Dù chứng kiến dấu là vượt trội, lòng Pharaoh vẫn ra chai đá, kiên quyết đóng sầm cánh cửa thương lượng. Thần học Công giáo giải thích rằng, Thiên Chúa để cho lòng Pharaoh cứng cỏi chính là để người bày tỏ trọn vẹn cánh tay quyền năng của người trên đất Ai Cập, biến nơi đây thành một minh chứng muôn đời cho nhân loại. Sáng hôm sau, theo lệnh Chúa, ông Aharon giơ gậy đập xuống mặt nước sông Nin. Ngay lập tức, dòng sông huyết mạch của cả đế chế biến thành một dòng máu đỏ thẫm, bốc mùi hôi thối nồng nặc. Cá chết hàng loạt, người Ai Cập đào bới khắp nơi tìm nước uống nhưng vô vọng. Hết kỳ hạn 7 ngày, tai ương tiếp theo ập đến. Ếch nhái từ khắp các dòng kênh bò lên lúc nhúc, tràn vào phòng ngủ, lên tận giường của Pharaoh. Ngay sau đó, tro bụi trên đất biến thành mũi mắt bám dày đặc trên da thịt con người và gia súc, khiến cả vương quốc chìm trong đau đớn. Các luồng ruồi nhặn kinh tởm bay đầy các cung điện, tàn phá ruộng vườn. Nhưng một điều kỳ lạ xảy ra, vùng đất Goshen, nơi dân Do Thái ở, hoàn toàn sạch bóng ruồi. Ngay sau đó, một trận ôn dịch khủng khiếp quét qua, làm chết sạch gia súc của người Ai Cập, nhưng đàn vật của dân Chúa không mất một con. Mô-sê bốc nắm tro lò tung lên trời, biến thành những ung nhọt mũ vỡ ra trên mình người và súc vật. Bầu trời bỗng đen kịt, trận mưa đá dữ dội nhất trong lịch sử Ai Cập trút xuống, kèm theo những tia lửa điện, sấm sét xé toạc không gian, thiêu rụi mọi cây cối ngoài đồng. Trận gió đông thổi tới mang theo hàng tỷ con châu chấu che kín mặt đất, ăn sạch những gì còn sót lại. Tiếp đó, một luồng bóng tối dày đặc bao phủ toàn bộ Ai Cập suốt 3 ngày đêm. Người ta không nhìn thấy mặt nhau, không ai dám rời khỏi chỗ. Nhưng nơi dân Do Thái ở, ánh sáng vẫn chan hòa. Đêm đó, thiên sứ của Chúa rảo khắp đất Ai Cập, hạch sát tất cả các con đầu lòng, từ con trưởng nam của Pharaoh đến con của người nô lệ. Tiếng gào khóc thảm thiết xé toạc màn đêm Ai Cập. Nhưng những nhà Do Thái có bôi máu chiên lên khung cửa, thiên sứ sẽ vượt qua, bình an vô sự. Ngay trong đêm, Pharaoh cho gọi ông Mô-sê và Aharon đến và hét lên trong bất lực: "Đứng lên! Hãy ra khỏi dân ta, cả các ngươi lẫn con cái Israel. Đi mà thờ phượng Đức Chúa như các ngươi đã nói." Người Ai Cập cũng thúc ép dân Do Thái đi gấp vì họ sợ hãi. Dân Do Thái ra đi vội vã đến mức bột bánh chưa kịp dậy men, họ phải bọc vội các khay bột vác trên vai. Hơn 600.000 người khởi hành. Đức Chúa đi phía trước dẫn đường cho họ, ban ngày là một cột mây che nắng, ban đêm là một cột lửa rực rỡ soi lối, không bao giờ rời khỏi dân. Chỉ vài ngày sau, khi nỗi sợ nguôi ngoai, lòng Pharaoh và các quần thần lại tráo trở. Họ tiếc nuối nguồn lao động miễn phí khổng lồ vừa mất đi. Chúng ta đã làm gì thế này? Sao lại thả cho Israel đi? Ngay lập tức, nhà vua lệnh cho tập hợp 600 chiến xa tinh nhuệ cùng toàn bộ kỵ binh đuổi theo. Dân Do Thái đang đóng trại bên bờ biển đỏ, thì kinh hoàng nghe tiếng vó ngựa dồn dập phía sau. Phía trước là biển nước mênh mông, phía sau là gươm giáo của kẻ thù. Người dân hoảng loạn gào khóc oán trách Mô-sê: "Hết huyệt chôn ở Ai Cập rồi hay sao mà ông lại dẫn chúng tôi vào đây để chết trong sa mạc?" Giữa cơn hỗn loạn, ông Mô-sê hiên ngang đứng vững, giọng ông vang lên át cả tiếng sóng biển: "Đừng sợ. Cứ đứng vững,
rồi anh em sẽ thấy cuộc chiến thắng Đức Chúa sẽ thực hiện hôm nay. Người sẽ chiến đấu cho anh em, còn anh em chỉ việc bình tâm. Chúa phán, hãy giang tay trên biển. Mô-sê giang tay. Suốt đêm đó, Chúa thổi một trận gió đông cực mạnh, dồn nước biển lui lại và làm cho lòng biển hóa thành đất khô cạn. Nước rẽ đôi, dựng đứng như hai bức tường lũy khổng lồ hai bên, mở ra một con đường độc đạo. Toàn bộ con cái Israel can đảm bước xuống lòng biển khô ráo. Họ đi giữa hai bức tường nước vĩ đại dưới sự bảo vệ của cột lửa thiêng liêng chặn phía sau, ngăn cách họ với quân Ai Cập. Một cảnh tượng vô tiền khoáng hậu, khi niềm tin dẫn dắt cả một dân tộc. Thấy dân Do Thái chạy thoát, quân Ai Cập với lòng kiêu ngạo mù quáng đã lao cả chiến xa và kỵ binh đuổi theo vào giữa lòng biển. Nhưng đến gần sáng, Chúa nhìn xuống làm cho bánh xe chiến xa sa lầy, quay cuồng điên loạn. Quân Ai Cập kinh hoàng hét lên, tháo lui thôi. Khi người Do Thái cuối cùng đã lên bờ an toàn, Chúa phán, hãy giang tay trên biển. Mô-sê giang tay. Khi bình minh ló rạng, hai bức tường nước đổ sụp xuống như một vụ nổ đại dương khổng lồ. Toàn bộ kỵ binh và chiến xa của Pharaoh bị vùi lấp hoàn toàn, không một tên nào sống sót. Đứng trên bờ biển bình an, nhìn thấy cánh tay quyền năng vĩ đại của Chúa, dân Israel tràn ngập lòng kính sợ người. Ông Mô-sê cùng toàn thể cộng đoàn cất cao bài ca khải hoàn, tạ ơn Thiên Chúa đấng giải thoát tối cao. Khởi đầu cho một kỷ nguyên mới của giao ước. Xin Thiên Chúa chúc lành cho bạn. Nhấn đăng ký để cùng nhau tìm hiểu lời Chúa mỗi ngày.